Đổ bê tông gặp mưa, hỏng không? Sự thật không đơn giản như vậy đâu nha. Dạo này thời tiết mưa liên tục, vừa đổ bê tông vừa thi công, lại vừa nơm nớp lo sợ trời mưa ào ào. Phải làm sao? Nếu mưa nhẹ, bê tông chưa đóng kết thì có thể xử lý che chắn, rút nước, xa lại. Nhưng nếu mưa lâu, bê tông đang đinh kết thì dễ bị rộ mặt, mất mát, giảm cường độ chịu nén rõ rệt. Giải pháp ở đây không phải là dừng thi công mà là cần dự báo thời tiết kỹ trước khi tiến hành đổ bê tông hoặc thi công, chuẩn bị phương án che chắn chủ động. Quan trọng nhất là phải có phương án xử lý khi mưa bất ngờ. Làm bê tông không sợ mưa, chỉ sợ không biết cách xử lý khi mưa tới thôi. Nếu bạn muốn biết cách xử lý nào tốt nhất, hãy nhấn follow và theo dõi Nay Phúc nhé.